Phong ba bão táp không bằng ngữ pháp Việt Nam. Khi nhắc đến tiếng Việt, chúng ta thường nghĩ đến một ngôn ngữ phức tạp với những âm vị đặc biệt và ngữ pháp phong phú. Tuy nhiên, khi tìm hiểu đánh giá của người nước ngoài về tiếng Việt, chúng ta sẽ khám phá ra rằng tiếng Việt không chỉ là một ngôn ngữ đặc sắc, mà còn có những đánh giá tích cực vô cùng đáng kinh ngạc. Vậy người nước ngoài nói gì về tiếng Việt? Chúng ta cùng theo dõi nhé! Việt Nam, những góc nhìn. Về phần âm điệu, tôi đã đọc được rằng một số quan chức Hoa Kỳ trong chiến tranh Việt Nam lẽ ra phải kết thúc bài phát biểu bằng câu gì đó như Việt Nam Cộng Hòa muôn năm, nhưng do phát âm sai nên nói nghe như con gà muôn năm. Đó là một câu chuyện thú vị. Tôi đoán rằng anh ấy đã phát âm sai, Cộng Hòa thành con gà. Học một ngoại ngữ đôi khi có vẻ khó khăn. Đó là một túi hỗn hợp. Khi một từ bao gồm tiếng gầm gừ hoặc tiếng lách cách trong cổ họng, nó nghe có vẻ xấu xí. Khi nó được nói to, nó có thể giống như tiếng mèo đánh nhau. Khi một người phụ nữ đang nói nhẹ nhàng, nó nghe rất hay. Tôi rất thích nhạc Việt Nam. Nếu được hát, tiếng Việt nghe rất vui tai. Ngoài ra, có những từ nghe rất tệ trong tiếng Anh, như Dung. Tôi đã gặp một người đàn ông có tên kiểu như Đức Sĩ, và khi tôi hỏi tên của anh ấy, nó nghe giống hệt như Dogsit, cứ chó. Đừng hiểu lầm tôi rất thích người Việt Nam. Tôi đã lấy vợ 15 năm và cô ấy là người Việt Nam. Nhưng có những lúc vợ tôi nói chuyện điện thoại rất to, sử dụng loa ngoài và tôi muốn chui xuống lỗ vì điều đó. Tôi là một người Mỹ sống ở Việt Nam và tôi yêu tất cả các giọng nói khác nhau của đất nước này. Cái lưỡi đanh đanh của miền Bắc nghe thật giống như tiếng Trung Quốc. Âm Z thô và âm ngắn và quãng cao của nó là những âm thanh sâu lắng, rung động của miền Trung, nơi họ nhảy múa giữa những quãng tám thấp. Là dòng chảy trôi chảy của giọng miền Nam Việt Nam tầm trung, không quá cao, không quá thấp, và sự thay thế âm Z gay gắt bằng âm Y nhẹ nhàng hơn ở khắp mọi nơi. Mỗi giọng đều có một vị trí đặc biệt trong trái tim tôi, và tôi đang học hỏi nhiều hơn mỗi ngày. Tôi đã học tiếng Việt hơn 4 năm và hiện đang sống ở Việt Nam với người vợ Việt Nam. Tôi coi mình gần như thông thạo và nói nó 12 tiếng mỗi ngày. Chỉ nói về âm thanh của nó và nó có vẻ như thế nào. Tôi phải nói rằng quan điểm của tôi về nó đã thay đổi khá nhiều theo thời gian. Khi lần đầu tiên tôi nghe tiếng Việt trên TV và những người bạn nói nó, tôi nghĩ đó là ngôn ngữ của người sao Hỏa và là thứ âm thanh kỳ lạ nhất trên trái đất. Tôi học tiếng quan thoại trước nên tôi còn bỡ ngỡ với các ngôn ngữ châu Á, nhưng tiếng Việt thì có thế giới riêng. Tôi phải thừa nhận rằng tôi đã bị hấp dẫn. Tôi nghĩ, Chúa ơi, tôi rất thích học cái này. Như bạn có thể biết, đó là một đại dương hoang dã của âm thanh, âm sắc và âm tiết sắc nét. Lúc đầu thật khó khăn để phân biệt, nhưng sẽ dần tiến bộ. Theo thời gian, tôi bắt đầu nghe tiếng Việt trong những bối cảnh khác nhau, như phát thanh viên tin tức, những gã say rượu ở quán cà phê, trẻ em trên đường phố, những người phụ nữ xinh đẹp thanh tú đang trò chuyện, những người mẹ cưng nựng con cái của họ và lời bài hát. Quan trọng hơn, nó bắt đầu chuyển từ một biển âm thanh ngẫu nhiên sang một ngôn ngữ nghe êm tai tuyệt đẹp mà tôi có thể hiểu dễ dàng. Những ngày này, nó không còn có vẻ kỳ lạ, mà nó nghe có vẻ khá bình thường đối với tôi. Khi tôi nói tiếng Việt, rất nhiều người Việt Nam bị sốc vì trước đây họ chưa bao giờ nghe người Mỹ nói, nên đây là lần đầu tiên họ nghe một giọng nói tiếng Việt mới. Khi tôi nói tiếng Việt trên điện thoại ở Mỹ, những người bạn Mỹ của tôi nói rằng nó nghe cực kỳ kỳ lạ. Bản thân ngôn ngữ, về mặt thơ ca và ngữ pháp, là một câu chuyện khác vào một thời điểm khác. Tuy nhiên, tôi hy vọng đó là một góc nhìn thú vị cho bạn. Đó là tất cả những gì bạn nói ở trên, xấu xí, kỳ lạ, hấp dẫn, xinh đẹp và đáng yêu ở mức độ ngang nhau. Đó là lý do tại sao tôi thích nó rất nhiều. Tôi đã sống quanh nó trong 40 năm và tiếng Việt đã trở thành một phần trong bối cảnh âm thanh gắn liền với tôi vào thời điểm đó, cũng như giọng Tây Ban Nha và Ấn Độ, tiếng còi tàu, hộp bom và máy bay trực thăng. Tôi yêu ngôn ngữ đó. Có thể là do tôi đã sống ở Sài Gòn 6 năm khi còn là một đứa trẻ trong thời kỳ chiến tranh. Âm thanh và nhịp điệu của ngôn ngữ ấy rất đẹp đối với tôi. Gần đây tôi đã đến thăm và tôi rất vui khi được đi dạo trên phố hoặc ngồi trong quán cà phê và lắng nghe mọi người nói chuyện. Tôi rất ước mình có thể nói được nó nhưng tôi rất tệ trong việc học ngoại ngữ. Nếu tôi sống ở đó, rõ ràng tôi sẽ cần phải học ít nhất một số câu. Tôi ước tôi có thể vẫy một cây đũa thần và biết điều đấy. Nghe có vẻ quen thuộc nhưng tôi không hiểu gì cả. À thì tôi sống ở tỉnh Quảng Tây, cạnh Việt Nam.
Tôi cho rằng có một số điểm tương đồng giữa một số phương ngữ của chúng tôi và tiếng Việt thì phải. Đôi khi tôi nhầm tiếng Quảng Đông với một bài hát tiếng Việt nếu tôi không tập trung vào việc xem TV. Đôi khi họ chiếu nhạc phim Hồng Kông, mà nếu tôi không tập trung nghe nhạc và đọc gì đó trên máy tính xách tay của mình, thì sẽ mất khoảng 30 giây để xem và phát hiện ra nó là tiếng Quảng Đông. Hiện tại tôi đang cố gắng học nó. Tôi thấy nó nghe rất hay, âm sắc nghe như người Việt Nam hát vậy. Người ta nói ngữ pháp tiếng Việt rất dễ, nhưng tôi nghĩ ai nói như vậy là chưa từng học ngôn ngữ này. Một số video tôi thấy nghe hay nhất là sự pha trộn của Trung Quốc với nét đẹp rất riêng của Việt Nam, như bài hát Duyên phận của ca sĩ Như Quỳnh. Tiếng Việt được cho là ngôn ngữ thơ ca, và được tiếp xúc với nhiều ngôn ngữ từ khi còn nhỏ, tôi có thể tin rằng tiếng Việt từ gốc rễ, có sự phức tạp đầy đam mê, hoặc vui tươi. Tiếng Anh cho đến nay là ngôn ngữ thực tế hoặc tiện dụng hơn, có những lợi ích của nó. Tôi đã học tiếng Việt 50 năm trước, và chưa bao giờ nghĩ rằng tiếng Việt là một ngôn ngữ nghe rất dễ chịu. Cho đến khi một người bạn trí thức của tôi ở Sài Gòn bắt đầu đọc thuộc lòng 2 trang đầu tiên của truyện Kiều. Nghe có vẻ rất đẹp. Một số trọng âm vẫn nghe chói tai, ngay cả khi tôi có thể hiểu chúng. Giọng khác thường nhất mà tôi từng nghe là của một ông lớn tuổi đến từ gần biên giới Lào ở tỉnh Nghệ An. Anh ta nói tiếng Việt, nhưng giọng của anh nghe như tiếng Lào. Người Trung Quốc nghĩ gì về tiếng Việt ư? Đó là một ngôn ngữ dễ học cho người Trung Quốc. Khi tôi học đại học, tôi đã chọn học tiếng Việt thay vì tiếng Thái, vì tiếng Việt được viết bằng chữ Latin và có tỷ lệ từ vay mượn của Trung Quốc. Và ngữ pháp của nó cũng rất giống với tiếng Choang và tiếng Trung Quốc. Nhưng một số người ở Quảng Tây cho rằng nó nghe mộc mạc và nữ tính. Một số lại cho rằng nó nghe hay và du dương, bởi vì nó có nhiều nguyên âm hơn tiếng Quan Thoại và tiếng Quảng Đông. Một trong những ngôn ngữ dễ nhất hiện có. Việc phát âm có thể khó khăn, tùy thuộc vào nơi bạn đến, nhưng đó chỉ là vấn đề thời gian cho đến khi bạn quen với nó. Ngữ pháp dễ, từ vựng thường có nghĩa vì các từ khá rõ ràng, mang nghĩa đen của chúng. Ngôn ngữ này thường được dạy bởi người dân địa phương, và người nước ngoài tiếp cận theo một cách rất kỳ lạ, không tự nhiên và không hiệu quả. Thật không may, vì cả lý do văn hóa và thái độ. Đó là một trong những ngộ nhận lớn nhất mà tôi từng gặp phải trong đời. Mặc dù người dân địa phương thường háo hức dạy và giúp đỡ bạn nói tiếng Việt, nhưng họ thích đưa bạn vào những điều khó hiểu ngay từ cấp độ thấp nhất. Đôi khi, hay nhiều lần, nó giống như một cuộc thi để cho thấy mức độ khó của tiếng Việt. Vì với người dân địa phương, nó dường như là một điều đáng tự hào và là chủ đề để chê bai người nước ngoài. Ví dụ, một người dân địa phương thu thập một loạt các thành ngữ có nghĩa là qua đời. Một số trong số chúng thực sự không có nghĩa như vậy và nói tất cả chúng đều có nghĩa là chết. Rất nhiều người đã đi theo xu hướng này với ý tưởng ngôn ngữ này khó kinh khủng. Trong tiếng Anh hoặc bất kỳ ngôn ngữ nào khác, không có nhiều thành ngữ có nghĩa là qua đời hay đại loại như vậy. Thật là buồn. Ngôn ngữ đẹp, hấp dẫn, thú vị và dễ học. Nhưng như tôi đã nói, nó được cố tình khó lên. Thực tế, không có người nước ngoài nào thực sự thông thạo tiếng Việt nói rằng tiếng Việt khó. Nghe có vẻ rất âm nhạc và âm sắc, cũng giống như ăn và nói cùng một lúc. Đó là một ngôn ngữ tuyệt vời, rất khó đối với người phương Tây nhưng điều đó cũng khiến nó trở nên rất hấp dẫn đối với chúng tôi. Tôi nói tiếng Việt khá ổn, gặp một số người Việt ở châu Âu luôn rất vui khi họ nhận ra tôi nói ngôn ngữ của họ, họ ngay lập tức cởi mở và điều đó khiến tôi đồng thời nhớ Việt Nam. Tôi nghĩ đó là một ngôn ngữ thú vị để lắng nghe và học hỏi. Là một ngôn ngữ có thanh điệu, thật khó nhưng điều đó không có nghĩa là nó không đáng để thử. Tôi nghĩ đó là một ngôn ngữ bạn nên thử nếu bạn quan tâm. Việt Nam, những góc nhìn.